Cư dân hưởng lợi khi Vinhomes Grand Park triển khai dịch vụ y tế tận nhà. Vinhomes Grand Park triển khai dịch vụ y tế tận nhà, mang đến nhiều đặc quyền cho cư dân. Chủ đầu tư chiều cư dân như vậy, ai mà chẳng muốn về đây ở sau Vinhomes Royal Island, Hải Phòng và Ocean City, Hà Nội. Vinhomes Grand Park là đại đô thị tiếp theo mà Vinhomes bắt tay với Vinmart triển khai dịch vụ y tế tận nhà. Thông tin lập tức thu hút sự quan tâm của cư dân tại đại đô thị. Khám bệnh tại nhà, không cần phải đi xa, xếp hàng hay chờ đợi, quá tiện lợi rồi. Chủ đầu tư chiều cư dân như vậy, ai mà chẳng muốn về đây ở, anh Minh Hoàng, cư dân The Origami hào hứng nói. Nhiều cư dân đại đô thị còn bất ngờ với dịch vụ ngoài mong đợi này bởi cuối năm 2023. Chủ đầu tư vừa khởi công xây dựng Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmart Grand Park. Nay, đặc quyền chăm sóc sức khỏe của cư dân lại tiếp tục được thăng hạng lên một tầm cao mới. Gia đình chị Như Mai, cư dân The Origami có bố và mẹ năm nay đều hơn 80 tuổi. Thỉnh thoảng trái gió trở trời, bố mẹ chị lại đau nhức xương khớp, khiến cả gia đình lo lắng. Mỗi lần ông bà đau ốm, hai vợ chồng chị phải sắp xếp lịch, thay phiên nhau nghỉ làm để đưa đi bệnh viện thăm khám hay trị liệu. Khi hay tin Vinhomes Grand Park sẽ triển khai dịch vụ chăm sóc người cao tuổi tại nhà, vợ chồng chị Mai như trút được gánh nặng. Thật sự tôi rất mừng khi có dịch vụ này trong đại đô thị, thăm khám hay chữa bệnh tại nhà. Ông bà đỡ đi lại vất vả, chờ đợi mệt mỏi. Có bác sĩ điều dưỡng Vinmart đến tận nhà, gia đình cũng yên tâm hơn hẳn, chị Mai nói. Chuẩn bị sinh con thứ hai, chị Như Mỹ, cư dân The Rainbow cũng đang loay hoay tìm người để chăm sóc thời kỳ hậu sinh. Sinh bé đầu, tôi bị tắc tia sữa, nửa đêm đau nhức quá phải tìm dịch vụ thông tắc tia sữa. Chồng tôi tìm mọi cách thuê taxi cho kỹ thuật viên từ Phú Nhuận tới nhà, vừa tốn kém vừa mất thời gian chờ đợi, đến bây giờ tôi vẫn còn ám ảnh, chị Mỹ kể. Biết tin dịch vụ y tế tận nhà triển khai tại Vinhomes Grand Park, chị Mỹ thở phào nhẹ nhõm, nhất là khi thấy có gói dịch vụ chăm sóc cho mẹ và bé. Ngoài thông tắc tia sữa, Vinmart còn có cả dịch vụ tắm bé sơ sinh, chăm sóc, hỗ trợ sinh hoạt, giúp chị Như trút bỏ mọi lo lắng mấy tháng qua. Chăm sóc sức khỏe là nhu cầu cần thiết, đầu tư mấy tiện ích, dịch vụ này mới thấy chủ đầu tư Vinhomes chu đáo. Cư dân như tôi rất ủng hộ, chị Mỹ chia sẻ. Xứng danh đại đô thị đáng sống bậc nhất phía Nam, dịch vụ đặc quyền y tế tận nhà được Vinhomes và Vinmart phối hợp triển khai với hai nhánh dịch vụ là khám chữa bệnh và chăm sóc y tế tại chỗ. Cư dân chỉ cần gọi hotline riêng là có thể mời được bác sĩ hoặc điều dưỡng Vinmart đến khám bệnh, kê đơn, giao thuốc, lấy mẫu xét nghiệm ngay tại nhà hay gọi sơ cứu, cấp cứu nhanh chóng kịp thời. Các nhóm dịch vụ chăm sóc tại chỗ bao gồm dịch vụ mẹ sau sinh và bé, thông tắc tia sữa, tắm bé kết hợp giáo dục sớm, chăm sóc trẻ ốm, dịch vụ chăm sóc người cao tuổi, chức năng vận động, dinh dưỡng, nhu cầu cơ bản, chăm sóc hậu phẫu, chăm sóc vết khâu, vết mổ, thay băng, cắt chỉ, quản lý dùng thuốc. Mô hình bác sĩ gia đình hay y sĩ riêng đang nhanh chóng trở thành xu thế trong cuộc sống hiện đại, nhất là trong bối cảnh các bệnh viện công thường xuyên bị quá tải. Ở các nước phát triển, dịch vụ này mang lại rất nhiều lợi ích cho người bệnh. Cụ thể, người bệnh được chăm sóc tại nhà, trong môi trường gia đình, sự hồi phục sẽ nhanh chóng hơn. Đồng thời, dịch vụ này cũng góp phần giải phóng không gian bệnh viện cho những bệnh nhân nặng khác, giảm gánh nặng nguồn lực y tế công. Bác sĩ Phạm Hữu Phương, đồng thời là cư dân Vinhomes Grand Park cũng cho rằng, dịch vụ y tế tại nhà của Vinhomes Grand Park mang lại lợi ích cho cư dân trong trường hợp khẩn cấp, cấp cứu nhanh. Với việc thăm khám, người bệnh không phải mất nhiều thời gian chờ đợi, không phải đi đến bệnh viện trong điều kiện khó khăn về di chuyển, không phải lo lắng về vấn đề lây chéo trong môi trường bệnh viện. Dịch vụ cũng đặc biệt có ý nghĩa với người lớn tuổi hoặc trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ, đối tượng tương đối nhạy cảm với sự thay đổi của môi trường, thời tiết và cũng không thuận tiện cho việc di chuyển liên tục. Bên cạnh đó, với dịch vụ khám bệnh tại nhà, cư dân Vinhomes Grand Park được chủ động hoàn toàn trong việc lựa chọn thời gian và địa điểm khám theo nhu cầu bản thân. Việc này giúp giảm thời gian và chi phí đi lại, điều trị cho người dân. Với loạt ưu điểm, giải pháp chăm sóc sức khỏe vượt trội này được kỳ vọng sẽ được hàng nghìn cư dân tin tưởng lựa chọn. Đồng thời, sự xuất hiện của dịch vụ y tế tận nhà khiến bức tranh tiện ích sống của cư dân Vinhomes Grand Park vốn đã hoàn thiện, đủ đầy nay lại được nâng cấp lên một tầm cao mới, khẳng định vị thế đại đô thị đáng sống bậc nhất phía Nam.